cách buộc tóc nửa đầu không sợ lộ da đầu cùng nghe với ca. Thường thì mình cứ túm nửa đầu lên rồi cột lại, nhưng mà như vậy thì rất dễ lộ da đầu luôn. Nên mình cùng level up với cách cột như sau. Mọi thứ vô cùng đơn giản với 4 bước. Bước 1, cột nửa đầu trên. Mình sẽ lấy một ít tóc như vậy rồi cột lên. Bước 2, chia đuôi tóc ra làm đôi. Chia cái phần đuôi tóc vừa cột hồi nãy ra làm đôi. Ở trên thì mình chia ít ít, ở dưới mình chia nhiều một chút nha. Rồi cột cái chùm nhiều nhiều lại cho dễ định vị nè. Bước 3, lẫn tóc, chẻ cái phần chân tóc ấy ra làm đôi để tạo một cái lỗ rồi luồn hai ngón tay vào cái lỗ ấy. Rồi lấy hai ngón tay kẹp cái chùm tóc nhiều nhiều vừa cột hồi nãy, kéo ra đằng trước, rồi lấy tay kéo cả hai chùm để cho tóc được siết lại chặt hơn. Bước 4, cột che phần da đầu, lấy một ít tóc ở gần phần tai cột lại về phía sau, siết lại kéo chỉnh lại được phần một chút. Thế là xong. Đúng là xong rồi, nhưng mà mình thấy nó hơi xẹp xẹp, có đầy tủa tùm lum nên mình đã quyết định thêm một bước, đó chính là cột hết phần tóc lại để định vị cố định cho tóc nó đứng hơn, ok hơn hẳn nè, nhìn xinh hơn khi thử điều mới với